Une fois, c'est le Doppler ombilical. S'il n'y en a qu'un à faire sur un bébé qui est petit, c'est le Doppler ombilical. Và chúng ta thấy rằng là nó cũng quan trọng nhưng không quan trọng bằng khi mà theo dõi cái thai chậm phát triển trong tử cung thì cái Doppler động mạch rốn vẫn là quan trọng. Si on veut surveiller un peu plus les retards de croissance ou dépister une anémie chez une femme à risque, eh bien on peut faire un Doppler de l'artère cérébrale moyenne. Và khi mà chúng ta muốn theo dõi cái thai chậm phát triển trong tử cung hoặc là cái Doppler với lại hoặc là cái thiếu máu của thai nhi thì chúng ta phải làm Doppler của động mạch não. La technique de mesure de l'artère cérébrale moyenne est la même pour le dépistage de l'anémie que pour le retard de croissance. Và chúng ta thấy rằng là cái kỹ thuật mà làm cái Doppler của động mạch não của cái thiếu máu thì cũng giống như là làm ở trong cái kiểm tra của cái thai chậm phát triển trong tử cung. Il faut réaliser une coupe axiale où on voit le polygone de Willis. Và chúng ta thấy rằng là chúng ta đi qua cái mặt cắt trục và đi ở dưới cái nền sọ và nhìn thấy được cái đa giác Willis. On mesure le flux de l'artère cérébrale dans l'artère cérébrale moyenne. L'artère cérébrale dans son tiers proximal. Và chúng ta thấy rằng là chúng ta sẽ chọn cái Doppler động mạch não giữa ở trong cái màu đỏ này và não giữa thì ở màu đỏ này để sau đấy thì chúng ta đo. Dans le retard de croissance, ce que l'on va mesurer, c'est l'index de pulsatilité qui sera plus intéressant. Và chúng ta thấy rằng là trong cái anémie c'est au retard croissance. Croissance, c'est l'index de pulsatilité qui est plus intéressant. Mà đối với trong cái thai chậm phát triển trong tử cung thì cái Doppler của cái đo chỉ số xung của nó thì rất là cần thiết, rất là quan trọng. Et pour l'anémie, c'est le pic systolique qui sera le plus intéressant. Còn nếu mà trong cái đánh giá của thiếu máu thì cái tốc độ của tốc độ tối đa của dòng tâm thu của động mạch não giữa là quan trọng nhất. Pour la mesure du pic systolique, il est indispensable que l'angle soit le plus proche possible de 0 degré. Và để mà đo được cái tốc độ tối đa của cái dòng tâm thu này thì cái góc của nó là càng gần không bao nhiêu thì lại càng tốt bấy nhiêu. Et il faut faire très attention à ne pas appuyer sur la tête du bébé avec la sonde. Và một cái điều cần phải nhớ nữa là đừng có ấn cái đầu giò vào đầu của thai nhi. Parce que si vous appuyez sur la tête du bébé avec la sonde, ça fait monter la vitesse cérébrale. Và tại vì là khi mà chúng ta ấn cái đầu giò vào đầu của thai nhi thì chúng ta làm tăng cái tốc độ tối đa của dòng tâm thu. Qu'est-ce qu'on doit voir? Chúng ta sẽ xem và quan sát thấy cái gì? On a un spectre qui normalement est fait comme ça, avec un pic et une toute petite diastole. Và C'est chúng ta thấy normal. rằng là một cái hình ảnh, một cái phổ của Doppler động mạch não là nó là như thế này. Chúng ta nhìn thấy cái đỉnh của cái tâm thu và cái dòng tâm xương thì rất là thấp. On peut même voir la petite incisure qu'on doit voir dans les artères normales. Và chúng ta thấy rằng là đối với một cái Doppler động mạch bình thường là chúng ta cũng có thể nhìn thấy được cái đỉnh thứ hai hoặc là một cái notch. Pour ce Doppler comme pour les autres, il y a des courbes de référence pour l'index de pulsatilité. Chúng ta cũng thấy giống như là tất cả các cái Doppler động mạch Doppler khác thì chúng ta thấy cũng có các cái biểu đồ của nó có liên quan đến cái tuổi thai, cái chỉ số xung liên quan đến tuổi thai. Et on verra qu'il y a des courbes de référence pour le pic systolique et le dépistage de l'anémie fétale. Và sau đấy thì chúng ta sẽ có một cái biểu đồ để có liên quan đến cái đỉnh của tâm thu mà liên quan đến cái đánh giá cái tình trạng thiếu máu của thai nhi. On va voir que dans le retard de croissance, lorsque l'on est à une phase avancée du retard de croissance, en tout cas dans les formes les plus précoces de retard de croissance, il s'agit d'un signe d'hypoxie ou d'acidose. Và chúng ta thấy là ở trong những cái tình trạng mà cái thai chậm phát triển trong tử cung mà tiến triển nặng thì nó sẽ có một cái biểu hiện của cái toan chuyển hóa. En anglais, le phénomène que l'on observe s'appelle brain sparing effect. Ông Zapet đấy. Brain sparing effect. Và chúng ta thấy đấy là cái hiệu ứng của cái tiết kiệm não.
De quoi s'agit-il? On va avancer. Avant une diapo. Il s'agit d'un phénomène où la diastole dans l'artère ombilicale diminue, et lorsque le bébé reçoit moins de sang du placenta, eh bien, il va augmenter le débit vers le cerveau et restreindre le débit vers les autres organes. Les organes qu'un fœtus en retard de croissance va préserver sont d'abord le cerveau, ensuite les artères coronaires, et en dernier, il va aussi préserver les surrénales. Chúng ta thấy rằng là để mà trong những cái trường hợp mà thai chậm phát triển trong tử cung hoặc là thiếu oxy chẳng hạn, thì bao giờ chúng ta thấy rằng là trong cái Doppler của động mạch rốn thì cái dòng tâm trương của nó sẽ cũng hạ đến thấp đến cái mức tối đa nhất, và lúc đấy chúng ta sẽ thấy rằng là nó tăng cái tốc độ cái dòng tâm trương ở cái động mạch não, và thường là nó bao giờ cũng ưu tiên cho 3 loại mạch. Cái thứ nhất là cung cấp máu cho động mạch cho não, cái thứ hai là cho mạch vành, và cái thứ ba là cho tuyến thượng thận. Ok, donc cerveau, surrénal et le cœur. Và chúng ta thấy đấy. Ça veut dire qu'un bébé qui est en retard de croissance va naturellement arrêter de faire pipi, il va arrêter le passage de sang vers les reins, il y aura moins de liquide, il va moins bouger et il va moins. Và chúng ta thấy là trong những cái thai chậm phát triển trong tử cung thì làm sao, thì lúc đấy thì nó sẽ là cái lưu lượng máu mà đi qua thận thì nó sẽ rất là kém, cho nên là nó không lọc máu qua thận thì nó sẽ đi đái không còn có nữa, cho nên là giảm cái nước ối đi. Và cái thứ hai là nó sẽ không còn cử động, nó sẽ giảm cử động đi rất là nhiều. Et la préservation du flux de sang vers le cerveau pour maintenir une oxygénation cérébrale, la vasodilatation des vaisseaux cérébraux va se manifester par une diminution de l'index de pulsatilité dans le cerveau, alors même qu'il y a une augmentation de l'index de pulsatilité dans les artères umbilicales. Và chúng ta thấy rằng là để mà duy trì được cái sự sống và nuôi cung cấp đầy đủ cái oxy và máu cho não, thì lúc đấy nó làm có một cái hiệu ứng đấy là làm cho cái giãn các mạch não, mà giãn mạch não ra, và cái biểu hiện giãn mạch não bằng cách là gì? Đấy là cái chỉ số xung ở trên mạch não nó sẽ giảm xuống, và đồng thời là nó giảm cung cấp cái máu làm giảm cung cấp máu ở các cái phía dưới, và làm cho cái Doppler động mạch rốn thì là khi chỉ số xung của nó thì tăng cao lên. Cet effet antagoniste d'une augmentation de l'index de pulsatilité dans l'artère ombilicale et d'une diminution de l'index de pulsatilité dans l'artère cérébrale, on appelle ça le rapport cérébro-placenta. Và chúng ta thấy rằng là nó làm cái thay đổi cái hiệu ứng giữa là làm tăng cái chỉ số xung của động mạch rốn và làm giảm giảm cái chỉ số xung của động mạch não, và sau đấy chúng ta sẽ làm cái chỉ số người ta gọi là chỉ số não rốn. Les retards de croissance, quelque chose qui est le plus souvent difficile à identifier. Identifier ces bébés qui sont juste naturellement petits, on en a parlé parce que les deux parents sont petits, ou identifier les bébés qui sont petits parce que le placenta ne marche pas. Và chúng ta thấy rằng là những cái em bé thì chúng ta phải phân biệt được là liệu là cái em bé này là nhỏ là do là cái bố mẹ của nó bé, tức là do cái nòi giống của nó bé, hay là do là nó bé vì là do cái bánh rau không hoạt động. Il y a donc des bébés en blanc qui sont de poids normaux. Il y a des bébés ici qui sont petits mais juste parce que les parents et la famille est petite. Il y a ici des bébés qui sont petits et en restriction de croissance, et les plus difficiles à trouver sont ceux qui sont en restriction de croissance mais pas encore petits. Chúng ta thấy rằng là để mà phân biệt thì cái màu trắng này là cái em bé là hoàn toàn bình thường này. Cái thứ hai nữa là em bé này là em bé thứ hai này là nó bé, nhưng mà vì rằng là do là bố mẹ nó bé cho nên là nó bé vì nó bé do nòi giống. Một cái thứ ba nữa là cái em bé này là bé vì là do chậm phát triển trong thai chậm phát triển trong tử cung, nhưng mà cũng khó phân biệt được là có những cái đứa bé nhưng mà liệu nó đã bị là thực sự là nó bị chậm phát triển trong tử cung hay chưa. Et pour répondre à la question de notre collègue qui nous disait en fin de grossesse, les bébés qui sont petits, comment on fait pour les identifier? Eh bien, je vous répète que c'est très difficile de trouver ces bébés qui ne sont pas petits mais qui grandissent mal.
Và để mà trả lời cho cái câu hỏi của bạn lúc nãy đấy là làm thế nào mà phát hiện được là thai chậm phát triển trong tử cung mà muộn thì rất là khó phân biệt được liệu đây là đúng là cái thai chậm phát triển trong tử cung thật sự hay là vì là nó phát triển kém. Il est possible que de répéter des mesures de circonférence abdominale à deux temps différents, proches, ou d'ailleurs de mesurer le Doppler des artères cérébrales nous permettent d'identifier cette population rare et difficile à trouver. Và có thể là bây giờ chúng ta lại phải làm quay lại đấy là gì, là cái thứ nhất là chúng ta nhắc lại là việc là đo cái chu vi của vòng bụng, cái thứ hai là đánh giá cái Doppler động mạch não ở trong một cái nhóm mà còn những cái nhóm bệnh nhân mà cực kỳ là hiếm gặp. On a donc deux situations. Và lúc đấy thì chúng ta có hai hình thái, hai thể. On a les retards de croissance précoces et sévères. Cái thứ nhất là cái thai chậm phát triển tử cung rất là sớm và rất là nặng. Et on a les retards de croissance tardifs. Và cái thứ hai là thai chậm trong phát triển trong tử cung mà muộn. Les retards de croissance précoces ne sont pas difficiles à trouver, parce qu'ils sont très intenses. Cái mà thai chậm phát triển trong tử cung sớm thì rất là khó mà hay difficile là dépistage. c'est pas difficile de trouver le Retards de croissance précoce parce qu'ils sont très petits très tôt. Vì tại vì là thật là không khó để mà xác định được cái thai chậm trong phát triển trong tử cung sớm vì là nó đã xuất hiện rất là sớm. C'est très souvent associé à des anomalies du placenta. On a très souvent des anomalies des Doppler ombilicaux et on va avoir des prééclampsies surajoutées dans un grand nombre de cas. Và chúng ta thấy rằng là có thể là nó bất thường về cái bánh rau hoặc là bất thường về động mạch rốn và có thể là do cái bệnh lý của người mẹ về tiền sản dần. Il s'agit d'une situation à très haut risque et très rare et à très haut risque avec une mortalité, une morbidité élevée. Và chúng ta thấy rằng là nó có cái hậu quả mặc dù là rất là ít nhưng mà có thể là tăng cái tỷ lệ tử vong và cái tỷ lệ mắc bệnh vào thai. Les retards de croissance tardifs sont très différents. Cái thai chậm phát triển trong tử cung muộn thì rất là khác. Ils ont une part inconnue à jouer dans les morts fétales que l'on observe à terme. Và chúng ta thấy rằng là nó rất là khó để mà biết được cái làm thế nào để mà nó bị chết ở trong tử cung ở lúc đúng tuổi thai đủ tháng. Ils sont particulièrement fréquents, ils représentent 5 à 10% de la population en général. Nó chiếm tỷ lệ là từ 5 cho đến 10% ở trong cái quần thể chung. Et ils sont difficiles à détecter. Và rất là khó để xác định. On ne fait pas d'échographie après 32 semaines. Fait pas? Pas systématiquement en France. Je ne sais pas ce que vous faites au Vietnam. Pourquoi vous faites pas? Pas systématique. En France, on a 3 échographies. On a l'échographie de 12 semaines, l'échographie de 22 semaines et l'échographie de 32 semaines. Mais après, si à oligoamylose, c'est comment? S'il y a un oligoamylose, on va surveiller. Mais si jamais après 32, 33 semaines, Je sais pas. c'est pour ça, c'est pourquoi vous ne faites pas l'échographie après. C'est pas remboursé. La sécurité sociale française a dit on fait 3 échographies. Il y a des pays où il n'y en a que 2, comme aux États-Unis par exemple. Ông ấy bảo là cuối cùng là tại vì làm sao mà thai chậm phát triển trong tử cung mà muộn mà không phát hiện được vì là rất là vì ở bên Pháp ấy, nó chỉ có làm có 3 lần siêu âm thôi, lúc vào quý đầu này, quý giữa và đến 32 tuần và sau 32 tuần là không làm siêu âm nữa. Thế thì tại vì là nếu mà làm siêu âm sau 32 tuần là phải trả tiền, không được bảo hiểm bởi khi không được hưởng bảo hiểm nữa. Cho nên là ở bên Pháp người ta không làm, chỉ có được một đợt thai kỳ chỉ được làm siêu âm có 3 lần thôi, chỉ được 3 lần và sau đấy thì không làm nữa. Thì ông bảo là như thế là vẫn còn tốt hơn Mỹ. Mỹ nó chỉ làm có 2 lần thôi chứ không phải làm 3 lần. Thế tôi mới bảo là thế liệu mà sau này mà liệu mà nó cái thiểu ối ở phía sau chẳng hạn, các bạn biết rồi, đôi khi có những trường hợp là nó xuất hiện thiểu ối vào lúc mà sau 34 tuần, 35 tuần bắt đầu bị hết ối chẳng hạn. Thế thì làm nó phát hiện được nó bảo nó chẳng biết. Ça c'est rare. Mais pourquoi? Parce que je crois que c'est vous s'occupez pas bien de la patiente si vous ne faites pas échographie après 32 semaines. Nous, on fait un équerre. Oui, vous faites un équerre parce que ça, c'est l'équerre,
particulier, Ouais, mais les patientes en France n'ont vraiment pas ça, quoi. mais si jamais avec quelques pathologies après le Il n'y a aucune 32 semaines. démonstration que c'est utile. Et donc du coup, pour l'instant, les gens n'ont pas envie de rembourser un examen qui coûte très cher. En France, il y a 1 million de naissances par an. Si on devait rajouter 1 million d'échographies tous les ans à payer, ce serait beaucoup d'argent. Mais si jamais avec C'est des centaines de millions, quoi. Oui, mais si jamais mon fetal in utero. Oui, mais on n'a jamais démontré que de refaire une échographie évite une mort in utero. Ça n'a jamais été démontré. Il faut démontrer qu'une nouvelle échographie va éviter des morts in utero, va éviter beaucoup de morts in utero, pour qu'on ait envie de dépenser 100 millions par an de plus pour faire une échographie en plus. Ông ấy bảo rằng là nếu ở bên Pháp thì nó vẫn chưa có một cái nghiên cứu nào để nói rằng là nếu để chứng minh rằng là cái việc mà làm thêm một cái siêu âm nữa thì tránh được cái làm giảm được cái tỷ lệ là thai chết ở trong cái tử cung, để chứng minh được cái điều đấy cả. Cho nên là ở cái bảo hiểm xã hội người ta vẫn chưa đồng ý là cho thêm một cái siêu âm, vì ông bảo rằng là cứ bây giờ là có cứ một năm như thế là có 100.000 cái ca sinh ra chẳng hạn như thế, 100.000 ca sinh ra như thế thì sẽ có là 100.000 euro phải giảm chẳng hạn như thế, thì tự nhiên lại thêm 100.000 euro phải giảm chẳng hạn thì rất là đắt cho xã hội, cho nên là bảo hiểm người ta vẫn không đồng ý với cái việc đấy. Revenons au retard de croissance intra-utérine. Nhưng mà điều ông bảo là đấy là chung của nước Pháp thôi, còn riêng bệnh viện ông thì ông vẫn làm, tức là sau 32 tuần thì ở bên Necker người ta vẫn làm cái sau siêu âm sau 32 tuần, nhưng mà tại vì là bệnh viện Necker là bệnh viện của cái trung tâm của các cái bệnh lý hiếm gặp, cho nên là nó có thể làm bất cứ lúc nào, có ai cấm nữa đâu. Ça n'a pas traduit tout ce que j'ai dit, ça n'a rajouté là. Non, non, ça c'est, je dis que parce que après chez toi au Necker, vous faites après 32 semaines. On fait 36. Oui, c'est jusqu'à 36. On fait 36 pour tout le monde, 32 et 36. Je n'ajoute pas. Ça c'est toi qui a raconté. Il y a une étude très intéressante qui a donc étudié ce ratio entre l'index de pulsatilité de l'artère cérébrale et l'index de pulsatilité de l'artère ombilicale, le rapport cérébro-placentaire, et qui a montré que chez les petits, c'était un élément extrêmement important pour discriminer les complications périnatales. Ça c'est un index cérébral et ombilical. Voilà, ratio entre index de pulsatilité cérébrale divisé par index de pulsatilité ombilicale. Và chúng ta thấy rằng là có một cái nghiên cứu nói về các cái tỷ lệ giữa cái chỉ số xung của Doppler động mạch não và Doppler động mạch rốn ở trên những cái thai chậm phát triển trong tử cung. Lorsqu'il y a une inversion de ce ratio, vous voyez que le taux de complications périnatales dans cette population-là était de 18%, alors que lorsque le ratio reste normal, supérieur à 1, il n'y a que 2% de complications périnatales. Và chúng ta thấy rằng là nếu mà cái chỉ số xung của cái động mạch, chỉ số xung của động mạch não rốn mà dưới 1 chẳng hạn, thì cái biến chứng của cái thai nhi hoặc là chu sinh ấy là nó chiếm 18%. Còn nếu mà cái chỉ số xung của não rốn của nó mà trên 1, tức là nó ở trong cái tình trạng bình thường ấy, thì cái biến chứng của nó rất là thấp, chỉ có 2%. Diapo. On va avancer en... Oui, voilà. Donc aujourd'hui, que on a mis en place en France un protocole de surveillance des bébés avec retard de croissance en cas qui sont suspects d'être petits. Lorsque la diastole ombilicale est normale, déjà on demande à ce qu'il y ait un Doppler ombilical et cérébral pour tous les bébés qui sont petits. C'est une recommandation française. Bây giờ là những khuyến cáo của cái hội sản phụ khoa Pháp hay là hội siêu âm của Pháp ấy, đứng trước một cái trường hợp mà thai chậm phát triển trong tử cung mà trước 32 tuần thì người ta phải xác định được là cái tuổi thai này, xác định được cái cân nặng của nó này, và cái nước ối và cái Doppler động mạch tử cung và Doppler động mạch não.
tant que la diastole ombilicale est normale, on poursuit un Doppler et des biométries toutes les 2 à 3 semaines. Và khi mà Doppler của động mạch rốn vẫn còn bình thường thì người ta làm siêu âm và làm Doppler của động mạch rốn cứ 2 tuần một lần. Lorsque la diastole ombilicale reste positive, mais son index de pulsatilité ou son index de résistance augmente, on doit regarder l'artère cérébrale moyenne. Và khi mà chúng ta thấy rằng là ngay cả khi mà cái Doppler động mạch rốn của nó là bình thường, vẫn cái hình dạng của nó vẫn bình thường, nhưng mà cái chỉ số xung của nó tăng hoặc là cái chỉ số trở kháng của nó giảm chẳng hạn, thì lúc đấy chúng ta bắt buộc là phải làm cái Doppler động mạch não. Et en fonction de ce rapport cérébro-placentaire, s'il y a une vasodilatation cérébrale, eh bien, on adapte la surveillance en réalisant des enregistrements du cœur fœtal et des Dopplers ombilicales une fois par semaine ou plus. Và chúng ta thấy rằng là khi mà cái chỉ số não rốn đảo ngược thì bắt buộc là chúng ta phải làm Doppler động mạch, chúng ta phải làm bằng cái monitoring để theo dõi thai nhi vào 1 tuần một lần, hoặc là thậm chí là còn hơn thế nữa. Ok, pour le Doppler cérébral, revenons à cette identification des petits tardifs. Il faut savoir que l'échographie de routine au 3e trimestre détecte 50 à 70% de ces bébés qui vont être petits à la naissance. Pas plus. 50 entre 50 et 70%, ça dépend des études. Và chúng ta thấy rằng là cái siêu âm ở quý 3 của nó thì có thể phát hiện được là khoảng độ 60 cho đến 70% là thai chậm phát triển trong tử cung ở muộn, thai chậm phát triển ở muộn đấy. Il y a des bébés petits, il y a des bébés en retard de croissance. Aujourd'hui, la définition française d'un retard de croissance, ce sont des bébés qui ont soit sont très petits avec une estimation du poids fœtal inférieure au 3e percentile. Người ta nói rằng là làm thế nào mà định nghĩa được là thai chậm phát triển trong tử cung, đấy là gì? Đấy là trọng lượng của cơ thể của thai nhi là nằm ở dưới 3 bách phân vị. Soit ce sont des bébés qui sont juste inférieurs au 10e percentile, mais qui ont une croissance entre 2 examens qui est insuffisante. Và chúng ta thấy rằng là hoặc là cái cân nặng của nó là dưới 10 cm, nhưng mà cái sự phát triển của nó là không đủ giữa 2 lần siêu âm. Bien sûr, si le Doppler ombilical est anormal, il s'agit d'un retard de croissance sévère. Và đặc biệt là khi mà chúng ta thấy rằng là cái Doppler của động mạch rốn không bình thường nữa thì chắc chắn đấy là thai chậm phát triển trong tử cung. Est-ce que vous pouvez répéter sur le distinguer petit poids et retard croissant intra-utérin? Tu peux répéter? Il y a des bébés qui sont juste petits. Oui. Lorsque l'on est inférieur au 10e percentile, mais supérieur au 3e percentile en France, on appelle ça PAG, petit pour l'âge gestationnel. Et tant qu'il n'y a pas d'anomalie du Doppler et que la croissance d'un examen à un autre est normale, on appelle ça petit pour l'âge gestationnel. On n'appelle pas ça retard de croissance. Tức là các bạn thấy rằng là người ta có hai loại phân biệt, đấy là gì? Là cái loại là thai chậm phát triển trong tử cung, hoặc là một cái loại gọi là thai nhỏ hơn so với tuổi thai. Thai chậm phát triển trong tử cung là khác, và thai nhỏ hơn so với tuổi thai là khác. Là gì? Thai chậm phát triển trong tử cung khi mà nó nằm ở dưới 3 của bách phân vị. Còn nếu mà cái thai mà nó nằm ở trong khoảng giữa là 3 bách phân vị và 10, nằm trong cái khoảng từ 3 cho đến 10 đấy, và cái sự phát triển của thai nhi mà cái lần thứ nhất so với lần thứ hai nó vẫn phát triển, nhưng mà nó phát triển chậm, thì người ta gọi đấy là thai nhỏ hơn so với tuổi thai, chứ không đánh giá đấy là thai chậm phát triển trong tử cung. La question, c'est encore une fois, ces bébés-là, cette définition-là ne va pas identifier tous les bébés qui vont avoir des problèmes. Vì chúng ta thấy rằng là đối với những cái em bé này thì không phải là lúc nào cũng khi ra đời cũng có cái vấn đề về sức khỏe. Et la question que je voudrais aborder, c'est quand est-ce qu'il faut faire un Doppler des artères cérébrales alors même que le Doppler ombilical reste normal. Quand est-ce qu'il faut faire un Doppler des artères cérébrales alors même que le Doppler ombilical reste normal? Và một cái câu hỏi đặt ra đấy là gì? Khi nào thì chúng ta làm cái Doppler động mạch não mà trong khi là cái Doppler của động mạch rốn của nó vẫn còn bình thường?
Je peux avancer, pas encore. Không, cái bọn này phức tạp này, làm Doppler động mạch não động mạch dỗ một tí chứ có gì mà phải hỏi mãi. Đúng Nhỉ? rồi, chuẩn 2 phút xong. Encore, ouais. Còn Avant. Việt Nam mình thì không cần. Làm cái Voilà. tính tiền cái đấy. Đúng rồi. Nó xong rồi. Quand on a un bébé qui est petit en fin de grossesse, tout le monde n'est pas d'accord pour savoir si il faut faire un Doppler avec l'artère cérébrale, si il faut faire une naissance pas trop tard à terme. Khi mà một cái em bé, một cái thai nhi mà có cái cân nặng bé thì liệu là chúng ta, mọi người có đồng ý rằng là nên là làm cái Doppler động mạch não, hoặc là có nên là cho em bé phải ra đời trước tuổi thai hay không? En France, on a choisi d'utiliser le Doppler de l'artère cérébrale chez ces bébés qui sont petits en fin de grossesse et d'adapter la prise en charge en fonction des résultats. Và chúng ta thấy ở Pháp ấy thì người ta, khi mà những cái em bé mà có cân nặng bé thì người ta đồng ý rằng là sẽ làm Doppler vận động mạch não, và sau đấy thì cái thái độ xử trí của người ta là hoàn toàn phụ thuộc vào cái kết quả mà người ta phân tích. Le collège anglais, en 2014, a même dit qu'un bébé qui est petit en fin de grossesse avec un Doppler cérébral qui montre une augmentation de la dilatation des vaisseaux cérébraux doit naître à 37 semaines. Và ở bên Anh thì người ta nói rằng là khi mà một cái em bé mà bé với lại là cái Doppler động mạch não mà nó bắt đầu biểu hiện là tăng, của cái biểu hiện bắt đầu là có giãn mạch não, thì nên là cho em bé sinh ra trước là avant 37 semaines, c'est ça? À 37 semaines. Rồi, thì lúc đấy là phải nên cho em bé ra đời vào lúc là 37 tuần. Đấy là cái của ACOG, vào khuyến cáo của ACOG vào năm 2014. Ce que l'on ne sait pas encore chez ces bébés qui sont petits, c'est qu'on ne sait pas comment les surveiller quand ils sont petits après 32 semaines. Les bébés qui sont petits en fin de grossesse, on ne sait pas à quel rythme les surveiller, on ne sait pas s'il faut donner des corticoïdes, on ne sait pas si on peut déclencher à 37 ou s'il faut déclencher plus tard. Và đối với những cái đến bây giờ người ta cũng không biết là những cái em bé mà chậm phát triển mà sau 32 tuần thì liệu là chúng ta cần phải làm gì, phải theo dõi, hay là cho corticoid, hay là nên là gây chuyển dạ trước 37 tuần, hay là nên là gây chuyển dạ sau 37 tuần. Vấn đề đấy vẫn còn chưa ai hiểu rõ. Ce qu'on sait, c'est que lorsque vous avez un bébé... oui. Non, après. Après. Non, ça c'est avant. Voilà. D'accord. Ce que l'on sait, c'est que lorsque l'on a une inversion du rapport cérébro-placentaire, même chez des bébés qui sont eutrophes, ce sont des bébés qui vont être fragiles, par exemple, pendant le travail. Và chúng ta biết rằng là đối với những cái trường hợp mà đảo ngược của cái động mạch chỉ số não rốn, với lại trên những em bé mà nhẹ cân thì khi mà nó mà trong lúc chuyển dạ thì nó sẽ rất là yếu, cái chịu đựng của nó sẽ kém. Le risque de césarienne est multiplié par 6 lorsqu'il y a une inversion du rapport cérébro-placentaire. Và chúng ta thấy rằng là cái nguy cơ mà phải mổ lấy thai đối với những trường hợp mà chỉ số Doppler não rốn đảo ngược đấy là nhân lên tăng gấp 6 lần. Et que lorsque c'est associé à d'autres formes de morbidité, comme un diabète gestationnel, il y a également une surmorbidité néonatale. Và chúng ta thấy rằng là đặc biệt là nó lại còn phối hợp với lại là cái bệnh tiểu đường nữa, thì cái tỷ lệ mà của cái tử vong chu sinh nó lại càng tăng cao lên. Un autre Doppler que l'on va aborder pour surveiller les retards de croissance est le ductus veineux. Và chúng ta thấy là một cái Doppler nữa mà chúng ta cần phải nghiên cứu